Chúng tôi may mắn được tham dự khóa tu dành cho người Việt tại tu viện Lộc Uyển, được tham dự buổi pháp đàm cùng tăng thân xóm dừa của cộng đồng người Việt ở Cali vào tháng 9 năm 2024. Trong buổi chia sẻ chân tình của các thành viên trong tăng thân xóm dừa, câu chuyện của chị Trần Nguyên Tư gây ấn tượng sâu sắc cho chúng tôi. Năn nỉ mãi, chị Nguyên Tư mới dành cho chúng tôi một buổi trò chuyện riêng tư, chân thành và thú vị. Tự nhiên hôm qua em nghe kể sơ thì em thấy cũng có nhiều trở ngại, chứ không phải là nó thuận lợi như nhiều người. Thế thì chị phải vượt qua những cái trở ngại đó như thế nào? Qua chị chia sẻ thì em hiểu là phải một cái tâm vững chãi ghê lắm, và một cái ước muốn, cái ước nguyện mà tập để đi theo rất là lớn, rất là mạnh, thì mình mới vượt qua được với những cái trở ngại đó, những cái chướng ngại đó, những cái chướng ngại. Thế đầu tiên thì em muốn chị là giới thiệu sơ về mình cái đã. Chị tên chị là Trần Tư. Trần Tư. Dạ, họ Trần là họ của ông xã chị. Chị vô quốc tịch Mỹ, chị lấy họ ông xã chị. Mà chị họ Nguyễn, thành ra chị tên chị là, ba mẹ chị đặt chị đó là Nguyễn Thị Bé Tư. Là chị là người Nam chính cống, thì thôi thì lấy họ chồng, rồi lấy họ của mình là Trần Nguyên mà bỏ chữ Bé đi, Trần Nguyên Tư. Thành ra tên chị là Trần Nguyên Tư. Hồi xưa chị làm nghề gì? Hồi xưa chị đi nữ quân nhân. Quân nhân, nhưng mà chị làm cái phải xã hội quân đội. Coi như là sau 75 á, ông xã mình đi cải tạo 6 năm. Tại vì ông xã mình ông là đại úy công binh, mình thì nữ quân nhân, trung úy nữ quân nhân, mình đi cải tạo 2 năm rưỡi thì mình về trước. Thì khi mà ông xã mình về thì có đứa con đầu tiên thì không có nghề nghiệp gì hết, chỉ có làm phụ thêm với lại cô em bán thịt ở ngoài chợ rồi sống thôi. Thì cái cao điểm nhất á là lúc bà già chồng mình mất thì ông xã mình ông bị trầm cảm. Bà già chồng mất 2017, tức là 7 năm á, thì ông xã mình ông bị trầm cảm, tại vì ông có cái nồi kết với bà. Thì bà có những cái nói không có làm ông xã mình ông bị nội kết. Mình nói anh Quang à, mẹ là trời biển, những cái lời mẹ nói như là một cái hạt muối thôi mà sao anh nhớ hoài, mà anh không nhớ cái trời biển của mẹ. Em nhớ ơn mẹ với mợ dữ lắm, kêu bằng mợ, cậu mợ. Ông bị trầm cảm nặng lắm. Khi ông bị trầm cảm đó, thì ông quay ra ông ghét mình. Ông không làm cái gì được hết, thì ông quay ra ông ghét mình. Ông nói là ông bị trầm cảm là do mình. Ông nói là ông bị đau là do mình. Mà do mình là tại vì cứ ca ngợi ông Nhất Hạnh. Đó, thì ra là những cái thư pháp á, mà mình của sư ông như thở đi con hay đó, mình treo lên đó, thì khi mà ông nổi cơn lên là ông đập hết, đập bể. Rồi những cái cuốn sách của sư ông á, mình để trong có một cái tủ nhỏ để sách của sư ông, thì ông tuôn xuống hết, ông lôi ra hết, ông đập hết, mà mai là ông có xé, ông đập ra rồi ông đòi chết, ông làm đủ trò hết á. Tại vì ông xã mình ông là đại úy công binh, thì ông về thì ông có những người bạn là WHO, rồi đọc sách của mấy cái báo tiếng Việt ở trên Lý Đô Sài Gòn á, thì họ nói là khi thấy sư ông qua như vậy thì họ đưa những cái bài báo lên, họ nói sư ông là cộng sản, thành ra họ chứng tỏ sư ông cộng sản như thế nào. Ông xã mình nghe ông thấy có lý. Ông nói là nếu mà sư ông mà đứng ra mà hòa giải giữa hai bên á, thì tại sao lại không chống cộng sản mà chỉ có đưa những cái của miền Nam ra thôi. Chẳng hạn như miền Nam cái gì đó, thì qua bài báo với bạn bè gọi phone tới á, thì bắt đầu ông lại không thích sư ông nữa. Ông không có kêu là sư ông nữa mà kêu là ông Nhất Hạnh thôi, chứ không có kêu sư ông nữa. Nhưng mà may mắn là không có kêu cái gì nặng hơn nữa, mà chỉ kêu sư ông thôi, chứ ông Nhất Hạnh thôi. Dạ. Ông nghe như vậy thì ông không thích mình đi theo sư ông nhiều, không muốn mình ca tụng sư ông, mà mình thì lại không hiểu sao ấy, mày cứ khen à. Đi về thấy cái gì thì cứ khen, càng khen thì ông càng ghét.
càng khen càng ghét. Lúc đầu thì không ghét, mà nghe khen quá rồi ghét luôn. Đã nghe bạn bè nói là đã ghét rồi, rồi nghe vợ mình lại cứ khen còn ghét dữ nữa, mà mình lại vô tình mà cứ trong lòng nghĩ sao thì nói vậy thôi. Tới cái năm mà bà già mất á, thì lúc đó nó là cái cao điểm mà cái ông xã mình ông hành hạ mình về cái vấn đề là nghĩa là nói tới sư ông là không có được, đọc kinh của sư ông cũng không có được. Mà cái hôm đó mình nhớ là khi mà đi tụng giới á, sửa soạn đi tụng giới ra đó thì ông thấy mình hớn hở quá. Không có đi, tại vì mình không có ăn diện, mình chỉ mặc áo nâu thôi thì ông biết là đi tụng giới. Cái đó không phải là ghen, nhưng mà điều ông thấy mặt mình chuẩn bị rồi này kia, cơm nước để sẵn cho ông ăn hết, rồi mình đi ra mà mình vui vẻ lắm, thì là ông tức liền tức thì những cái cây mà mình trồng trong cái chậu á, ông đổ xuống hết, đập hết, ông phá hết, ông không có đụng tới mình thôi, nghĩa là không có đánh vợ thôi, rũ phu hung tợn nhưng mà không có đánh vợ, ông đập xuống hết, ông phá xuống hết, cái ông không nói là không cho mình đi, nhưng mà ông làm như vậy đó, cái mình mới ngồi yên xuống, cái bắt đầu theo pháp môn của sư ông là ngồi thở, ngồi thở vô thở ra, nhưng mà nhớ là sư ông dạy là thở bằng bụng, thành ra ngồi thở, nhưng mà khi mà mình buồn quá mình thở cũng không có được đâu, thì phải nhờ cái tha lực, cái tự lực mình không có đủ thì nhờ tha lực, thì mình ngồi thẳng lên, mình thở vô mình niệm Nam Mô Bồ Tát, thở ra Quan Thế Âm. Thì chị nhớ sư ông dặn á, là các con á, là khi mà tụng Bồ Tát Quan Thế Âm đó, thì các con hãy ngồi yên lắng nghe và hãy để cái tâm của mình hướng về một cái người nào mà mình muốn cầu nguyện, thì cái năng lượng đó sẽ truyền về cho người đó. Thì năm ngoái đó thì chị rất là thương ông xã chị, là ông không có vui khi mà mình đi qua tu hay là mình làm cái điều gì đó, ông không có vui, thành ra chị hướng hết cái năng lượng về cho ông. Khi mà chị niệm Bồ Tát Quan Thế Âm, chị ngồi hết lắng lòng thẳng lưng lên, thì chị nghe niệm như vậy thì chị hướng hết cái sự lắng lòng, cái sự thanh tịnh của chị về cho ông xã chị. 3 ngày như vậy á, mà chị thấy cái năng lượng lành nó đi vô chị trước, chị rất là an lạc, rồi chị mới đưa cái năng lượng đó về cho ông xã chị. Cái lúc mà mình niệm Bồ Tát Quan Thế Âm được 5 phút thì mình mới quán chiếu, cái danh từ của sư ông mình gọi là quán chiếu, là mình nói vậy chứ cái người này rất là đáng thương, là tại vì họ không có bạn, họ không có pháp môn như mình, họ không có thầy như mình, họ không có tăng thân như mình, mà ông xã mình ông lại có nối kết với mẹ. Thì khi mà mình niệm như vậy thì chắc là cái gương mặt mình nó dịu xuống, cái gương mặt của mình chắc là nó êm dịu như thế nào đó. Mà khi mà mình ngồi êm như vậy, mình thở rồi mình niệm Bồ Tát Quan Thế Âm khoảng 5 phút lên, thì ông êm xuống. Thì chắc cái lúc mà mình nghĩ mình thương ổng, chắc là gặp mắt của mình chắc là nó cũng dịu xuống, hay là nó có vẻ một chút cảm động gì đó, có năng lượng, có năng lượng gì đó, thì ông dịu xuống. Ông dịu xuống, cái ông nói thôi đi tụng giới đi. Thì mình mới lại mình cảm ơn ông, mình nói anh em cảm ơn anh, em đi nha. Cái mình đi ra xe mình đi. Sau này là biết được cái tính ông như vậy, rồi cái mình thở nhiều hơn. Mà mỗi lần mà ông lên cơn như vậy, mình chỉ cần ngồi thở rồi niệm Bồ Tát Quan Thế Âm. Rồi thỉnh thoảng mà nặng quá, mà bị tổn thương quá thì chảy vài giọt nước mắt. Thì cái đó như là cái chú của mình vậy đó, là ra cái nhà nó êm ái lắm. Dạ. Từ đó thấy tội nghiệp ông. Chứ lúc trước mình nói người gì mà hung dữ kia, làm tổn thương mình quá, là tại vì khi mà tổn thương thầy mình là mình bị tổn thương dữ lắm, rất là nặng. Ai nói gì nói, chứ mà tổn thương tới thầy mình thấy nặng lắm. Cứ nói là tối ngày cứ nói tu mà như vậy hả, tu mà như vậy hả, cứ nói vậy. Thành ra mình bị tổn thương lắm. Nhưng mà sau đó mình lại thấy tội nghiệp, rất là tội nghiệp. Cái thôi chiều không, thì từ từ là mình cũng vẫn đi lên Lộc Quyển với mấy chị, nhưng mà từ từ thì
ổng thấy được là mình nhìn ổng mà mình cũng lo cho con, mình cũng lo cho gia đình á. Thì sau này á thì ổng mới nói được một câu vậy nè: anh thấy á, sư ông là là một vị minh sư, tăng thân của sư ông với tăng thân sống dừa là chân tăng. Dạ. Bằng các phương pháp thực tập của pháp môn làng mai của thiền sư Thích Nhất Hạnh, chị Nguyên Tư đã chữa lành cho người thân yêu của chị. Chị đã thay đổi được cuộc sống của mình, từ là người bị tổn thương thành người gieo trồng cho tổ ấm của mình tràn đầy hạnh phúc. Chị đã chuyển rác thành hoa. Nếu nói theo ngôn từ của sư ông làng mai thì chị là người làm vườn giỏi, đã biến rác trong khu vườn nhà mình thành một vườn hoa đầy nắng, có bướm bay và hoa muôn sắc. Em chỉ muốn chị chia sẻ cho mọi người biết ký ức khi chị đến với sư ông làng mai và pháp môn làng mai. Chị kính ngưỡng sư ông từ hồi chị còn 20 mấy tuổi á, là chị đọc cuốn sách Nẻo về Cụ Ý của sư ông á. Thì cái cuốn đó chị không hiểu sao mà chị thấy cuốn đó chị rất là như là tâm đắc á. Thành ra chị để sách gối đầu giường của chị, sách gối đầu giường là cái cuốn Nẻo về Cụ Ý. Dạ, mặc dù chị là đạo Câu Đài, nhưng mà không biết là khi mà đọc cuốn đó với lại trước khi đọc Nẻo về Cụ Ý thì chị có đọc Bông Hồng Cài Áo và Nói với Tuổi 20 của sư ông. Rồi kế đó là Nẻo về Cụ Ý. Đó thì là những năm nào chị? Là năm đó là chị nhớ là chắc năm 70 á. Là còn ở Sài Gòn. Ở Sài Gòn. Là đã đọc những sách của... Là cuốn sách của sư ông rồi mà rất là coi như là cứ đọc đi đọc lại cái cuốn đó vậy thôi. Mà cái sao không hiểu sao mà cái thấy như cái Phương Bối Am là cái nơi chốn của mình vậy á. Rất là thích cái Phương Bối Am, nghe thầy tả thấy như là mình thuộc về Phương Bối Am vậy. Là từ những năm còn nhỏ đó rồi. Thầy gọi con về chốn nguyên sơ, lâu nay con lạc giữa đôi bờ. Cái ngưỡng mộ là muốn là sau này mình trở về đạo Phật mà mình tìm một vị thầy, một vị minh sư á, thì luôn nghĩ đến thầy là người đầu tiên. Thì trước khi mà chị quy y sư ông á, thì tại vì lúc đó là chị muốn quay về đời sống tâm linh á, thì bạn chị giới thiệu một ngôi chùa của sư bà là chùa Diệu Quang ở Santa Ana. Chị mới quy y ở đó. Thì chị nhớ là rằm tháng Giêng chị lôi hết chồng con về đi quy y. Năm nào chị? Năm 2005. Dạ, tháng Giêng năm 2005 thì chị đi quy y thì sư bà mới đặt cho một cái pháp danh. Dạ. Rồi tới pháp danh chị là gì? Pháp danh là Quảng Phụng Minh. Xong rồi cái tới 2007 chị mới đi giữ khóa tu của sư ông á. Thì cái gì đó nói là mấy thầy sư cô nói là nếu mình muốn quy y lại á thì lấy cái chữ Tâm là cái là học trò của sư ông có chữ Tâm. Rồi cái mình muốn giữ pháp danh thì giữ, thằng nếu không thì mình đổi bỏ đó pháp danh. Thì chị mới nói với lại mấy sư cô đó là con muốn giữ lại pháp danh. Dạ, mà con thêm chữ Tâm là Tâm Quảng Phụng Minh. Thì tới năm 2009 á, thì chị thọ giới tiếp hiện. Ra cái áo này là áo tiếp hiện của sư ông nè. Dạ, đó, thì 2009. Dạ, chị thọ giới tiếp hiện. Thì khi mà chị thọ giới tiếp hiện á, thì quý thầy quý sư cô đặt cho chị cái kêu là cái pháp hiệu á, là Chân Sơn Vân. Chân Sơn Vân. Dạ. Cái chị ưa nói cái câu là mây trên núi. Vững chãi như núi xanh, thảnh thơi giường mây trắng là cái pháp hiệu của chị. Chị rất là thích cái pháp hiệu Chân Sơn Vân. Chị có thể chia sẻ cái lần đầu chị gặp thiền sư Thích Nhất Hạnh cũng như là pháp môn làng mai như thế nào? Lúc đầu lần đầu tiên á thì là
sư ông qua đó thì có tổ chức ở một cái giảng đường của một cái trường đại học nào quên rồi không nhớ, nhưng mà ông xã mình lại đưa mình đi, nói như chưa có sư ông Nhất Hạnh qua để đưa đi lại nghe thuyết pháp. Nhưng mà lúc đó thì chị thấy sư ông ở trên giảng đường đó xa, cái giảng đường rộng lắm, mà sư ông thì tuốt ở trên đó, mình chỉ thoáng thấy cái mặt thôi chứ không có gần sư ông, không có gặp mặt sư ông, mà chỉ thoáng thấy thôi. Mà cái giảng đường thì to, mà sư ông nói tiếng Huế mà lại nói nhỏ nữa, không hiểu gì hết, không nghe được gì hết, chỉ đi ra mua vài cuốn sách thôi, với lại hình như có cái áo thun gì mua rồi đi về. Thế là cái ấn tượng là ông xã mình đưa đi nha. Ông nói là có ông sư ông Nhất Hạnh nổi tiếng lắm, qua đây để đưa đi. Thì cái lúc đó thì mình biết sách của sư ông thôi, chứ chưa có gặp, chưa có thấy gì hết, chưa có gì hết. Nhưng mà sau đó thì cái khóa tu của sư ông năm 2007, không nhớ là tháng mấy, tháng 10 hay tháng 11 vậy đó. Xong rồi cái lúc mà nghe sư ông cho cái bài pháp thoại đầu tiên á, thì nó lại đi vào trong cái tim của mình, nó mạnh quá. Thì cái này nó có vẻ như là khi mà mình gặp những người ngưỡng mộ như ca sĩ hay gì, mình ưa xin chữ ký. Nói thưa thầy cho con xin chữ ký. Mà rất là không lúc đó không có phải là kính trọng mà đến cái độ không dám gặp thầy. Có nhiều người sợ thầy đứng xa xa hết, mình thì đứng lên lại xin. Cái thầy đứng lại, cái thầy mới nhìn thẳng vô mắt mình, mắt chị. Cái mà thầy nhìn thẳng mà mắt thầy sáng lắm, phải nói là mắt thầy rất là sáng, mà nhìn thẳng vô như vậy mà chị không có né cái ánh mắt của thầy, chị nhìn lại thầy. Chị mà lâu lắm, cả phút luôn á, thầy cứ nhìn chị chăm như vậy, là chị cũng nhìn lại với thầy như vậy. Mà trong cái nhìn đó chị không có cảm thấy sợ hay gì hết á, chị thấy là thầy nhìn chị thì chị nhìn lại thầy thôi. Thì khi mà thầy nhìn như vậy mà chị thấy chị không có né hay là không có cúi gì hết á, mà vẫn nhìn thầy á, thì thầy mới cầm cây viết, chị có cây viết á, thì thầy chỉ viết chữ anh hát thôi lên trên cuốn đó. Thì cái cảm tưởng của chị đó là ngay tức khắc là chị thấy rằng chị đi tìm thầy và thầy đã nhận ra con. Cái chị quỳ xuống chị lại thầy. Cái đó là một cái phát hiện tự nhiên thôi. Cái lúc chị trận thầy á, thì chị không có xá gì hết, chị không có tỏ vẻ gì là xá. Nhưng mà khi chị có cảm tưởng là thầy đã nhận ra con thì chị quỳ xuống chị lại thầy. Rồi cái thầy đứng lại đó thì chờ chị lại xong xuống thì thầy mới bước đi ra. Thì từ đó chị mới thấy rằng đây là thầy của mình, mà thầy đã nhận ra mình rồi. Thì từ đó là chị thấy cái giây phút đó là cái giây phút thiên thu, không bao giờ quên hết, mà nó cái ấn tượng đó nó đi vào trong cái tim, vào cái tàn thức đó. Thì chị từ đó là chị một lòng đi theo sư ông thôi. Sau cái khóa tu đó thì cái chị không có phải là chị biết là mình đã có minh sư rồi, đã có thầy rồi, nhưng mà chị chưa có đi theo pháp môn miên mật đâu, không có đi theo. Khi tới qua năm 2008 á, thì chị đưa con gái chị nó vừa UCLA nhận nó, thì vài tuần sau nó sẽ lên nó đi học, mà nó ở Đơm. Thành ra chị muốn nó đi lên để hiểu về tâm linh. Mà nếu mà đi chùa thì vô chỉ có tụng kinh mà nó chả hiểu gì hết. Còn lên đây thì nó sẽ thấy được những cái pháp môn. Thì cái khóa đó, cái khóa tu đó rất là ấn tượng đối với chị, mà rất là an lạc. Mặc dầu là thường đó là nói là gặp sư ông á, có sư ông á, thì mình mới hưởng được này kia an lạc. Nhưng mà cái khóa kế tiếp mà không có sư ông mà chị vô cùng an lạc. Cái xong cái nhớ là sư cô Đặng Nghiêm hồi sáng á, sư cô mới chọn ra cái pháp môn làm mới. Thì sư cô chọn con gái mình với mình, hai mẹ con làm mới với nhau. Mà sư cô mới, trước khi làm mới thì sư cô cũng giảng cho nghe là tưới hoa rồi nói xin lỗi mẹ gì đó. Thì hỏi như chứ con gái có chiều làm mới không? Nó nói mẹ muốn thì con làm. Nghĩa là cái gì mẹ muốn là con chiều mẹ hết. Nó nói vậy đó.
Thì khi mà nó đầu tiên, cái câu đầu tiên đó quay qua nó nói mẹ con thương mẹ lắm, con xin lỗi mẹ. Cái nó khóc cái mình nói gì chứ, mình tưởng là mình giỏi á, cái mình nói con đừng có khóc. Sư cô Đặng Nghiêm mới nói mẹ để cho con nói, con muốn nói gì thì con nói, mẹ chỉ ngồi yên lắng nghe thôi mẹ. Sư cô Đặng Nghiêm nhắc vui. Lúc đó nó mấy tuổi chị? Nó 18 tuổi vừa vô đại học á. Dạ. Vừa vô đại học. Dạ. Nhớ là cái hôm đó thì lần đầu thì ông xã ông không cho con gái đi, sợ con gái ăn chay không được, sợ con gái ngủ hay kia thì không cho đi. Nhưng mà con gái nó nói mẹ, ba con muốn đi. Thì cuối cái khóa tu đó thì ông xã lại đưa bà nội. Tại vì bà nội lên là đón cháu về, bà nội cưng cháu lắm, thành ra bà nội lên đón cháu về, với lại một cái gia đình của cái đứa cháu gái nữa, nó đưa gia đình nó lên đây để cho biết Lộc Quyển. Thì cái câu đầu tiên thì bà nội với ba mà gặp con gái hỏi sao con ăn cơm được không, con ngủ được không, con có thấy vui không? Thì con gái nó nói ba con vui lắm ba. Cái nó ôm bà nội, nó nói bà nội, bà đừng có lo, con vui lắm, con rất là vui. Thế là cả nhà mới đi vòng vòng đi thăm viếng này kia. Lại cái đó là lần đầu tiên gia đình có bà nội với lại bà cháu đi lên thăm, là lại đón cháu về. Thì khi mà xóm dừa mà có tổ chức hàng tháng thì gặp với nhau để mà tụng giới thì mình có giận không đi. Thì cái hôm đó có anh Trân Văn với chị Trân Huyền là giáo thọ đó, thì anh có hỏi một câu, anh hỏi gì chứ nếu mà mình có một cái không có mẹ mình mà nói những cái điều không tốt về mình mà mình giận mẹ mình hận mẹ mình đó, thì mình làm sao để mà mình chuyển được? Anh hỏi câu như vậy đó, thì tức là trong lòng của anh hận mẹ anh lắm. Tại vì có những vấn đề mà mình con dâu đáng lẽ ra mình hận, thì ổng lại hận má ổng hơn mình. Tại vì ổng nói má ổng tại sao mẹ ruột mà có thể nói con như vậy. Thì khi mà bà mất ông xã mình ổng mang cái nội kết là không có thương mẹ. Thành ra cái đó nó làm cho mẹ có ba mẹ con với nhau từ ngoài Bắc vô Nam mà ở, mà bây giờ đó là không có thương mẹ, không có săn sóc mẹ, toàn là con dâu hết. Con dâu chở mẹ đi đâu làm gì, đi bác sĩ ăn uống lo, nói năng hỏi với mẹ, hay là có khi ngủ với bà. Sau này bà bị bệnh Alzheimer đó là mình ngủ với bà, rồi mình săn sóc bà, mình lo cho bà. Thành ra ổng ân hận, chắc ổng ân hận, ổng thương mẹ nhưng mà ổng nói là mẹ không thương ổng, còn đó ổng nội kết. Thì ông xã mình đáng thương thôi, thì mình thương ổng thôi. Có hôm đó cách đây để coi cũng mấy năm thì hôm đó là ở dưới này có lễ tự tứ, mà lần đầu tiên là có mấy thầy mấy sư cô xuất gia, chắc cũng 5-6 năm gì đó. Thì mình mới kể cho ông nghe. Thì anh nói anh Quang, cái lễ tự tứ nào em muốn đi, mà có lần đầu tiên mấy sư cô mấy thầy mà người ngoại quốc, nhiều hơn Việt Nam xuất gia 7 người mà hình như là 5 người ngoại quốc. Thì em muốn đi, thì em đi nghe, trước đi phải nói đàng hoàng chứ không phải là muốn đi xách giỏ đi đâu. Thì ông mới nói chứ như vậy thì để anh nói với thằng Khôi là con trai lớn nó chở vợ nó với con nó với anh đi với em, đi xuống giữ lại tự tứ để coi cái xuất gia như thế nào. Thì đưa cái thằng trai nó nghe nói vậy thì nó cũng đưa xuống với con dâu. Thì con dâu là Mỹ chứ không phải Việt Nam. Thì đưa con gái cháu nội xuống, thì nó cũng đứng ở ngoài thôi. Mình vô trong làm lễ thì ổng với lại nó đứng ở ngoài vậy thôi. Cái lúc đó thì mới nói là bây giờ anh cứ tiếp tục, anh đi với tăng thân, rồi từ từ anh hiểu được, rồi anh mới suy nghĩ, rồi anh mới ngồi lại, anh nhìn vào anh, rồi anh mới thấy được là những cái mà anh nghĩ đó có đúng hay không. Thì cái lúc đó thì coi như là từ từ ổng hiểu được sư ông biết được sư ông là một vị minh sư, biết là cái Lộc Quyển là chân tăng. Chị nhớ là chị có nói một câu là lần đầu tiên ảnh đi với tăng thân với chị thì chị có nói một câu là
hỏi cái tới phiên chị chia sẻ, giống như chia sẻ như đều vậy đó, thì chị mới nói là hôm nay là anh Quang mà đã đi được như vậy thì chị rất là vui và rất là hạnh phúc. Cái chị mới nói với anh Quang là anh Quang, em hy vọng đây là cái lần đầu tiên mà không phải là lần chót. Em nhớ một cái câu thư pháp của sư ông á, là mưa xuân nhẹ hạt đất tâm ướt, hạt đậu năm xưa hé miệng cười. Thì em mong là anh tiếp tục đi nữa. Dạ anh chỉ nói. Lòng đã quên dứt hết âu lo, thong dong khi bước thanh thơi lúc làm, lòng thanh thản